cuộc sống này rất là công bằng, cứ xem như kiếp trước thì mình nợ nghiệp duyên, kiếp này mình trả lại. Bởi vì ở đây chị có cái dấu X ở trên đường tâm đạo và chí đạo, thì bắt buộc trong đời của chị phải trải qua ít nhất một lần thập tử nhất sinh và những cái sóng gió trong chuyện tình cảm để mình tôi luyện bản thân hơn. Chào mừng các bạn đến với kênh Kiến thức Sen Chỉ Tay, kênh chuyên chia sẻ và giải mã chuyên sâu về các đường chỉ tay cho các bạn. Nếu các bạn thấy hay thì hãy ủng hộ kênh bằng một đăng ký và một like để kênh có động lực ra thêm nhiều video bổ ích cho các bạn xem nhé. Xin cảm ơn các bạn. Hôm nay mình sẽ mang đến cho các bạn bàn tay của một bạn nữ. Thì cái đường sinh mệnh của bạn này xuất phát điểm khá xa so với mép bàn tay. Tôi đây là nó ngưng rồi. Nó có nhưng mà nó rất là mờ. Thì bạn này xuất thân trong một cái gia đình không mấy khá giả, thiếu cái tự xương yêu, đường sinh mệnh mỏng và nhỏ, thậm chí còn nông, thì sức khỏe và cái sức chịu đựng kém, không thích hợp làm những công việc đòi hỏi phải có thể lực nhưng có thể chăm sóc người khác khá là tốt. Đoạn cuối đường sinh mệnh đứt và mờ thì cuối về hậu vận bạn sẽ trải qua một lần thập tử nhất sinh. Nhưng mà ở đây bạn có cái đường vận mệnh bao quanh lại nè. Nên mình tin rằng về hậu vận bạn sẽ vượt qua được cái kiếp nạn như lúc nãy mình nói. Về gia đạo thì bạn sẽ có chuyện buồn phiền trong khoảng thời gian là tầm 22 đến 23 tuổi, 29 đến 33 tuổi là ở phần cái gò kim tinh của bạn này bị hõm hai cái chỗ này ha. Nên trong gia đạo của bạn sẽ có chuyện buồn trong khoảng thời gian này khiến cho bạn đau lòng. Tầm khoảng chừng 10 tuổi, 15 đến 17 tuổi, và 18 tuổi thì ở đây là mình thấy bạn có 3 cái nạn ảnh hưởng đến sức khỏe. Trong đó có một cái nạn tầm 10 hoặc đến 11 tuổi nặng, khả năng là phải nằm viện. Còn cái nạn khoảng chừng 15 đến 17 tuổi là nạn về tình cảm. Thì bạn cũng có tâm sự với mình là tầm khoảng chừng lớp 5 hoặc là lớp 6 thì bạn sẽ bị tông xe, sẽ bị xe tải tông. Tầm từ 16-17 tuổi thì bạn có cái đường tình cảm không được tốt đẹp, thì ở đây mình sẽ không có nói ra. Thì tầm 18 tuổi thì bạn cái nạn là bạn cũng có nói với mình là bạn uống thuốc tự tử thì mình hy vọng rằng sau khi trải qua những cái nạn của cuộc đời mình thì mình mong rằng bạn sẽ luôn thương yêu cái bản thân của mình hơn, không nên có những cái suy nghĩ bồng bột để sau này mình sẽ phải hối hận. Thì các hạn nặng ở trong đời mà bạn phải trải qua là 23, 25, 29, 31, 32 và 36 tuổi. Thì những cái nạn này chủ yếu là vấn đề về tình cảm hoặc là cái sự nghiệp của bạn. Đặc biệt là cái nạn 23 và 31 tuổi nó ảnh hưởng đến cả sự nghiệp của bạn, khiến bạn rất là đau lòng. Về sự nghiệp thì cái đường chí đạo ở cái giai đoạn đầu bạn bị cắt rất là nhiều. Thì cái thời gian mà hồi còn nhỏ bạn đã phải vất vả từ nhỏ, ra đời sớm phụ giúp gia đình. Nên ở đây mình cũng bắt đầu thấy bạn lập nghiệp từ khá là sớm. Đây, bạn có một cái đường vận mệnh làm rất là nhiều việc và ra đời từ khá là sớm. Bạn có một công việc ổn định, làm đến năm khoảng chừng 30-32 tuổi. Đây ha. Nhưng từ 31 tuổi thì công việc này có dấu hiệu đi xuống, nên bạn đã bắt đầu có hướng đi mới cho bản thân. Thì ở cái nạn 31 tuổi này thì mình cũng đã nói như trên thì trong 31 tuổi này bạn sẽ gặp cái nạn khả năng là về cái sự nghiệp. Nhưng mà bạn vẫn còn dây dưa với công việc cũ này phải đến 33 tuổi. Thì tầm 32 tuổi thì bạn đã có một công việc khác. Và công việc này thì bạn sẽ làm đến ngoài 55 tuổi và sẽ có người giúp đỡ để có được cái đường công danh luôn ha. Đây, cái công việc mà làm đến ngoài 55 này sau này sẽ có cả đường công danh luôn. Về đường tài lộc thì
bạn này cũng có cái đường kinh doanh nhưng mà lộc lá thì nó không được nhiều, lúc được lúc không. Đây là cái đường đường kinh doanh ha. Mình thấy đường kinh doanh ở đây thì lộc lá nó không được nhiều, lúc có lúc không. Thì ở cái phần trung vận thì mình thấy nó sẽ ổn hơn ở cái tiền vận nếu như mà bạn có kinh doanh. Còn ở hậu vận thì mình cũng thấy bạn sẽ không có làm nữa. Cái công việc mà bạn này đang làm ở dưới 22 tuổi thì không có tiền mấy, nó chỉ bình bình thôi. Thì cố gắng ở công việc thứ hai, nó sẽ mang lại cho bạn cái công danh, tuy là còn những cái sự trắc trở. Còn cái sự trắc trở, nhưng mà cái công việc thứ hai sẽ mang đến cho bạn tài lộc, là cái tài sản hoặc là nhà tầm 40 và 45 tuổi. Ở đây thì mình cũng thấy bạn có nhà và đất đai từ khá là sớm. Tầm 20 mấy đến 30 tuổi là mình đã thấy bạn có nhà rồi. Thậm chí là có đất luôn nha. Hơn thế nữa, ở trên Gò Mộc Tinh bạn còn có Vân Chữ Điền. Đây. Nên nếu bạn buôn bán về đất cát thì bạn cũng sẽ có lộc. Về hậu vận là mình cũng thấy là bạn sẽ có nhà đây. Về tình duyên và hôn nhân thì ở đây mình thấy bạn có 2 đường hôn nhân, thậm chí là 3 đường, một đường ngắn mờ và 2 đường sâu đậm. Thì có một cái đường ngắn quá nên mình sẽ không xét đấy, thì xem như đó là một cái thới tình thời niên thiếu. Nếu mà bạn này kết hôn dưới 27 hoặc 28 tuổi thì sẽ rất là dễ 2 lần đò. Tại vì cái đường hôn nhân tầm 27 28 của bạn ấy nó bị rẽ nhánh. Và sau đó phải trên 30 tuổi là bạn sẽ có một đường hôn nhân sâu đậm nữa. Nên nếu mà bạn đẹp nhất là sau 30 tuổi thì bạn kết hôn. Nhưng mà bạn này có tâm sự với mình là bạn đã kết hôn từ 23 cho đến 27 tuổi. Thì ở đây mình thấy hôn nhân sẽ xảy ra khả năng là ly thân thì rất là cao. Tại vì thứ nhất là đường hôn nhân đã rẽ nhánh, thì chỉ là sự yêu xa, có sự cách trở ngại, hoặc là có cái sự dạn nứt trong hôn nhân. Kết hợp với đường tâm đạo, có cái gò đảo từ 30 cho đến 35 tuổi. Đây. Hôn nhân bạn này có những cái dấu hiệu mà có những cái vân đạo. Đây. Thậm chí nó còn đóng dấu những cái nỗi buồn nữa. Nếu mà qua được cái giai đoạn đến năm khoảng chừng 36 37 tuổi á, thì khả năng mình sẽ giữ được cuộc hôn nhân này nha. Tuy rằng cái đường tâm đạo của chị á, ở đoạn cuối nó phân làm 3 nhánh, tại ngón giữa khá là đẹp. Ở đây nhìn không rõ. Đây các bạn có thể nhìn rõ hơn. Đây, cái đường của chị ấy phân làm 3 nhánh rất là đẹp. Thì chị là một người rất là tùy cơ ứng biến, am hiểu tâm tư người khác. Nhưng mà trong chuyện tình cảm thì chị lại là người chịu khá nhiều thiệt thòi. Có những cái nỗi buồn mà nó đã hằn sâu từ lâu, nó chỉ đợi bung ra thôi. Đây, hình này nhìn không rõ, mình là chuyện có hình này nha. Đây, có những nỗi buồn nè, nó đã hằn rất là sâu. Đó, và ở trong chị sẽ luôn có cái suy nghĩ rằng ly dị sẽ kết thúc cái cuộc hôn nhân này. Nếu như mà chị càng ngày chị càng suy nghĩ nhiều á, thì cái điều đó nó sẽ trở thành sự thật nha. Và sẽ có đôi lúc á, chị yếu lòng thì chị sẽ bị cái tình cảm mà chi phối, ảnh hưởng đến cái công việc của chị. Đây, đôi lúc á, chị sẽ có những cái phút rất là yếu lòng đây.
ha, nó sẽ làm ảnh hưởng đến cái công việc của chị. Nếu mà dứt khoát được cái cuộc hôn nhân thứ nhất thì cái đường hôn nhân thứ hai của chị rất là đẹp. Thì nhận xét tổng quan lại cái bàn tay này thì bàn tay này chỉ xấu về cái đường tình cảm của thời tiền vận, trung vận. Còn sức khỏe của thời hậu vận thì đúng như mấy em nói, chị phải năng đi khám bệnh định kỳ hơn nữa ha. Nếu có bệnh thì mình phát hiện sớm để mình chữa. Thì em chỉ khuyên chị đôi khi cái thứ mình mất đi thì chưa chắc đã không tốt, thứ nếu kéo lại thì chưa chắc đã trọn vẹn. Nếu cần thì chị hãy cho nhau cái thời gian để cả hai bình tâm lại. Thì cuộc sống này rất là công bằng, cứ xem như kiếp trước thì mình nợ nghiệp duyên, kiếp này mình trả lại. Bởi vì ở đây chị có cái dấu X ở trên đường tâm đạo và trí đạo, thì bắt buộc trong đời của chị phải trải qua ít nhất một lần thập tử chất sinh và những cái sóng gió trong chuyện tình cảm để mình tôi luyện bản thân hơn. Thì mình xin kết thúc video tại đây. Nếu như mà bạn có gì muốn hỏi thì bạn cứ nhắn cho mình nhé. Thì hẹn gặp lại các bạn ở những cái video tiếp theo.